sự hướng dẫn của ban tổ chức. Và để chương trình được diễn ra thuận lợi, quý vị vui lòng chuyển điện thoại sang chế độ im lặng hoặc chế độ rung. Xin trân trọng cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị. Xin được chào mừng toàn thể quý vị khách quý, các quý khán giả, các anh chị nhà báo cùng tất cả các bạn đang cùng có mặt tại ngày thứ hai của sự kiện GM Việt Nam 2025 Việt Nam Blockchain Week. A very warm welcome to everyone who is joining us today at the second day of GM Vietnam 2025 Vietnam Blockchain Week. Good morning. Có lẽ Việt Nam là nước duy nhất có một vị trí vô cùng đặc biệt trong cái bản đồ địa chính trị thế giới. Không có một quốc gia nào ký với 12 nước và là hợp tác cấp cao nhất, là hợp tác chiến lược toàn diện. Chúng ta đã chứng kiến trong vòng 9 tháng 3 người đàn ông quyền lực nhất thế giới đến thăm Việt Nam. Tôi muốn nói Tổng thống Mỹ, Chủ tịch Trung Quốc và Tổng thống Nga. Và Hà Nội đã là điểm gặp gỡ của Trump và Kim Jong-un. Và tôi hy vọng rằng cái vị thế đặc biệt này sẽ tạo một cái điều kiện rất đặc biệt trong thời gian tới để Việt Nam phát triển. Cái lý do thứ hai đó là Việt Nam có lẽ là một quốc gia rất hiếm hoi trên thế giới, đang ở cái tốc độ tăng trưởng rất cao, cỡ 8%, nhưng mà từ năm sau trở đi và nhiều năm tới sẽ tăng trưởng hai con số. Đấy là cái cách Việt Nam lên kế hoạch cho tương lai của mình. Và cái kế hoạch này dựa trên 3 cái động lực quan trọng và bậc nhất, và tất cả thế giới đều phải tập trung làm 3 cái chuyển đổi này: chuyển đổi số, chuyển đổi trí tuệ nhân tạo và chuyển đổi xanh. Đấy là nội dung của nghị quyết 57. Và không dừng ở đấy, mà như nghị quyết đã quyết định là chúng ta sẽ tích hợp toàn bộ nền kinh tế từ tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, bán lẻ, logistics, tất cả với công nghệ hiện đại nhất blockchain. Và tôi dự báo có một sự bùng phát khi chúng ta chính thức hóa vấn đề này. Những cái công nghệ mà các bạn trẻ Việt Nam đang đắm đuối như là blockchain, như là AI, như là big data, như là IoT, như metaverse, như NFT, vân vân sẽ bùng phát và đưa Việt Nam lên vị thế rất là xứng đáng, đứng ngang hàng các dân tộc tiên tiến thế giới. Xin cảm ơn sự quan tâm của các bạn. Connie is from the Hong Kong headquarters. So besides in Hong Kong, we got the license on the exchange. We also have the global presence in Dubai. Ta hãy cùng ghi lại những khoảnh khắc ý nghĩa tại sự kiện ngày hôm nay. Xin được cảm ơn tất cả các diễn giả của chúng ta. Hiện tại thì chúng mình vừa xong sự kiện GM Việt Nam 2025 ngày thứ hai, và giờ chúng mình sẽ di chuyển đi ăn. Giờ thì bọn mình sẽ đi ăn trưa ở quán Marukame Udon. Thì đây là một quán mình cũng thấy khá là nhiều trên TikTok, nhưng mà thực sự là mình chưa ăn bao giờ cả. Nhưng mà Quang có recommend là quán này khá là ngon, nên là bọn mình quyết định đi ăn thử luôn. Lấy khay ạ? Bạn cho mình số 1 ạ? Không, size vừa. Không. Không ăn hành nha mọi người ơi. Mì phí á? Mì phí ạ. Mấy cái này em hay order gì? Cái này là ăn tiên. Xin mời. Tem hoa nóng giòn xin mời. Ở đây mình thấy khá là đặc biệt ở chỗ là
Như mọi người vừa thấy ấy, thì mình sẽ order ngoài kia, xong rồi mình sẽ có một bát như thế này, xong rồi mình sẽ đi qua một cái quầy gồm các món như kiểu là tempura với cả đồ chiên rán ấy, thì mình sẽ thích gì mình sẽ lấy. Như mình thì mình lấy thêm một cái rong biển, mình còn lấy thêm một trà trái cây, đây là Bill. Của mình là mì udon bò, có mì udon bò với cả này là gì quá ăn rồi không biết. Nhưng mà nó bảo cái này làm tay sao ấy. Mì Cái này là kiểu cái bột tempura bột giòn đấy. bột xong rồi ra ngâm ấy. Ngon, đậm đà. Cay à? Hơn. Sao ấy? Nước cùng ngon phết nhỉ? Nước của anh của em là giống nhau đấy. Nó mặn mặn đúng không? Nhưng mà nó cũng thanh thanh. Nước của Hảo thì kiểu béo béo không? Giống nước của ramen. Mặn không? Được. Thì dẫn Hảo đến công ty à? Nhưng mà nay có làm việc đâu. Đấy, biết mà. Hảo đi đầu tư à? Thế á? Kênh để mình bạn muốn là lợi nhuận như nào? Trước mắt chưa quan tâm lợi nhuận. Muốn học đánh hay là học à? Từ cơ bản. Nhìn chung ấy, về tổng quan là sẽ có hai kiểu cái. Đánh theo cơ bản và đánh theo kỹ thuật. Tôi thì nói thẳng ra thì bọn tôi đánh kỹ thuật với cả là chính, còn khách hàng thì kiểu người lớn tuổi ấy, thì họ sẽ thường họ muốn nghe về doanh nghiệp thì nó sẽ phân tích cơ bản. Anh Nhưng là mà rồi vấn đề là sao, sẽ có những cái trường hợp mà mọi người là tại sao tin tốt ra mà giá lại giảm, nên là bọn em đánh cơ bản của em chỉ đánh quan trọng về tin quốc tế và tin vĩ mô thôi, chứ không đánh vào cái tin của doanh nghiệp đâu. Kiểu thuế các kiểu nó ảnh hưởng ngay là mình biết ngay tại sao tin ra mà không vấn đề, nên là nhiều khi mình có thể là tin doanh nghiệp nó cũng tung lên tốt nhưng mà nó bán đi thì mình vẫn chưa bọn tạo lập thôi, tạo lập mà nó người điều khiển cuộc chơi mà, nên là phải có cái kỹ thuật nữa. Kỹ thuật sẽ giúp cho mình biết được cái cung cầu nó đang như thế nào. Tôi muốn hỏi ông là đánh lợi nhuận là như nào ấy, thì nếu mà muốn lợi nhuận lớn thì phải đánh theo kiểu nó khác với cả kiểu đánh tích sản dài hạn. Đối hóa dòng tiền không hả? Nó sẽ đánh chuyển đi chuyển lại lướt cắt, mã ngành là nó theo sóng ấy. Kiểu giai đoạn này là mình sẽ đánh những dòng như này, nhưng mà giai đoạn sau những cái dòng mà mình đang đánh ở quý trước nó yếu đi chẳng hạn, thì mình phải đổi sang những cái dòng mạnh hơn là đánh. Thì tối ưu mình sẽ không bị chôn vốn. Còn nếu mà cầm như kiểu đánh lâu ăn cổ tức thì cái đấy thật ra thì tôi chọn cái doanh nghiệp nó bền vững như Hòa Phát hay là FPT thì đánh dài hạn thì cái đấy là mình cũng chẳng cần phải học. Không thì mình đánh luôn quỹ luôn. Còn là đánh đầu tư kia thì đánh phân tích kỹ thuật với cả đã đánh đầu tư thì người ta sẽ hướng đến cái lợi nhuận phải vượt ngân hàng là ít phải 20, 30 hoặc là thậm chí là người ta còn tham vọng x2. Vì trước anh cũng kiểu giới thiệu cho Hảo trái với cả quỹ, nhưng thấy vẫn thích cổ hơn mà đúng không? Cổ thích tự đầu tư. Cổ thì nó rủi ro hơn quỹ, nhưng mà đấy, rủi ro càng lớn lợi nhuận càng cao, rồi nó phải tương xứng ấy. Chứ Hảo đánh xong Hảo không tập trung kinh doanh thôi. Kỹ thuật chủ yếu là ăn lướt sóng ấy. Lướt sóng có thể có cả kiểu ngắn, mà lướt sóng mà đánh trung hạn cũng có. Nhưng mà đánh nhiều lúc cái giá nó còn lên đỉnh, cái volume của nó thấp lắm nhé. Tức là tăng giá nhưng mà volume không cao đúng không? Volume không cao Thì nó không nên, đúng rồi, nó là nhử. Tôi thấy nó nhớ Tăng mà kèm volume là một cái tín hiệu tốt, nhưng mà vì thế không phải lúc nào mua nó cũng tăng kèm volume được. đấy. Nên là việc mình mua sai là điều nó bình thường luôn. Một điều mà mình thấy hay ở quán này ấy, đó là không gian bếp mở. Nghĩa là mình có thể nhìn thấy mọi cái hoạt động, như kiểu là múc mì, cho nước dùng, xong rồi để các đồ ăn lên của nhân viên ngay tại đây luôn.
chưa cần phải đi vào. Chị kêu vậy đúng không? Giờ thì mình sẽ đi tiếp một sự kiện nữa, cũng là về AI và về blockchain, nhưng mà sẽ tập trung hơn về AI và sẽ tổ chức ở khách sạn Grand Mercury. Hiện tại là bọn mình đã đến khách sạn rồi, nhưng mà bọn mình mới biết là giờ vào của sự kiện là 18:30 tối, nên là dù sao bọn mình đã đến rồi nên là bọn mình quyết định là sẽ vào khách sạn thưởng thức trà chiều ở đây. Một cái cửa đỏ rất đẹp. Chào bạn, mình có đặt một set trà chiều vào lúc 2:30. Em có xếp bài này cho mình. Một điểm mà mình thấy cực kỳ trùng hợp đó chính là lần trước là mình đã đi khách sạn Pullman và lần này là mình đi sự kiện ở khách sạn Grand Mercury. Điểm trùng hợp là nó đều là khách sạn của tập đoàn Accor và ở phân khúc là Premium, nghĩa là phân khúc cao cấp. Đây là một sự trùng hợp. Ngoài ra thì mọi người còn nhớ lần trước ở Pullman ở Hải Phòng thì cũng có một khách sạn là Mercury, nhưng khách sạn đấy là Mercury, còn đây là Grand Mercury. Thì Grand Mercury thì sẽ ở phân khúc Premium, là phân khúc cao cấp, trong khi là Mercury thì sẽ ở phân khúc là Mid-scale, là trung cấp. Đó là điểm khác biệt. Nhìn đây là một biểu tượng kết hợp, mình nghĩ là trống đồng Nông Sơn, chuẩn không? Cái vòng tròn ở giữa này, đây họa tiết, ở giữa là mặt trời, bên cạnh là nón lá và những chiếc đèn lồng. Ngoài này là những chim, cũng là một biểu tượng mà gắn với nền văn hóa Việt Nam, cũng như là xuất hiện ở trên trống đồng Đông Sơn thật sự. Ở đây mình thấy có một số những cái ly cocktail mà kiểu là vị cái tên của nó ấy, cùng với cái nguyên liệu của nó rất là món ăn, như kiểu là ốc hấp này, kem xôi, phở gà hay là bạc xỉu. Như kiểu ốc hấp nhá thì nó sẽ có cái này là gì không biết, đây là nói chung đây sẽ là cái bay rượu bay, và đây là có lá chanh này, có ớt, có sả, quất với cả ginger là gừng, khá là hay ấy. Bắt đầu là mình sẽ thử trà trước. Nóng. Trà thì màu gần giống trà đen nhưng mà nó nhạt hơn một chút, chát nhẹ hơn trà đen. Được. Giờ mình sẽ thử uống với cả sữa không đường, xem là vị nó sẽ như nào. Sữa này thì nóng nha. Đây. Nó như kiểu là steam milk, nghĩa là sữa không đường đánh bọt. Vừa thôi. Cái sữa này béo em, ngậy. Ngậy. Ok là mọi người ơi, mình mới phát hiện ra nãy mình không để ý đâu. Trà là trà túi lọc nha. Bình thường ấy, như nhiều khách sạn khác là sẽ là những cái bút trà đúng không? Xong rồi trong cái bình nó sẽ có một cái phần lọc riêng nhỉ? Trà túi lọc này thì trong phèn quá mà thương hiệu còn chả biết thương hiệu gì. Chỉ biết là tea drop là này thôi, chả biết gì. Nói chung là cấn. Ở đây có một cái kiểu như lá gì đấy, mình không biết là lá gì. Anh mà nó khăng lắm.
kinh tởm quá. Ai thể luôn, ai sáng chế là cái món này xứng đáng không điểm Michelin. Vì nãy chờ trà ấy, nên cái thịt này nó nguội hết rồi. Ăn vừa cứng vừa khô. Có miếng cơm lam. Cơm lam là một món ăn truyền thống của Việt Nam nhưng mình sẽ ăn bằng dĩa. Hợp lý không? Mong ai yêu nước online không nhìn thấy video này. Ăn như xôi ấy, mà nó ẩm. Đây hỏi cơm lam. À không, vị cơm lam ấy, vị đúng là kiểu cơm bọc trong cái ống ấy. Mùi cái ống ấy. Ăn cũng được. Ra vũ thành công. Chocolate. Ui, ấy, zoom kỹ vào nha. Trên này nó có phủ một lớp vàng. Ngon. Mới đầu cắn thì nó sẽ hơi ngọt của cái caramel này. Vị nó lạ lắm. Lạ lắm mà nghe. Còn sô-cô-la ngon. Kể cả cái cốt vỏ bánh sô-cô-la, vỏ tát ấy, nó cũng ngon luôn. Ok. Panna cotta. Mình đoán là vị xoài hoặc là vị chanh dây. Trên có quả dâu. Đúng nhỉ? Xoài. Kiểu nó không bị ngọt quá. Ngon. Kiểu ngọt thanh ấy. Chất cũng hơi lỏng. Cũng được. Nói chung về tổng quan set này thì mình chấm khoảng là 6,5 điểm trên 10. Vì tổng thể đồ ăn cũng như là chất lượng phục vụ chắc tầm khoảng 6,5 điểm. Chỉ có một vài món gọi là ngon, như kiểu là món bánh tát này, cá hồi. Còn lại thì đều sẽ ở mức tạm ổn hoặc là dưới trung bình. Đây là sự kiện mà bọn mình tham gia. AI và blockchain. Paradise Ship sẽ diễn ra tại Vivu Sky Bar tại tầng 16 khách sạn Grand Mercury, Hà Nội. Ui, trông sang xịn mịn đấy. Chắc là 15 xong đi bộ lên. Phải không? Maybe bên kia có không? Rồi đấy chắc là rút. Bú luôn. Trần thấp nhỉ? Không nhẹ là vừa rồi. Nó ra luôn. Đây, xem nó như nào. Nghĩ là lên đấy, lên vẫn đang lên. 16, 16 không? Thế nó không để luôn từng rời nhỉ? Chắc là vậy không? Có 16. Ui. Mình đăng ký gì đấy? Rồi ạ.
Đầu tiên là khi mà check in thì các bạn ấy sẽ cho mình viết một cái tên, gọi là cái name tag của mình vào để tiện connect với các network ở đây. Đó. Ngoài ra thì được tặng một cái túi tốt có hình tên của sự kiện cũng như là Bọn mình có cả hashtag ở trên kia mọi người. dạ. Cũng như là Vameta là cái đơn vị tổ chức, còn bên này chắc là đơn vị đồng tài trợ hoặc là đồng tổ chức. Đấy, mình không biết về cái thương hiệu này. Host này, nghĩa là đồng tổ chức. Okay. Ngoài ra thì được tặng 2 phiếu đồ uống. Mình chọn là 2 phiếu bia, nghĩa là được chọn một trong 2 phiếu. Một là 1 bia và 1 nước ngọt, 2 là 2 bia thì mình chọn 2 bia. Đấy, người nghiện vương. Đấy. Bây giờ là khoảng 19 giờ, 7 giờ tối và mình thấy một khung cảnh rất đặc biệt đây. Hoàng hôn rất chill. Đợt này hoàng hôn Kìa. rất là đẹp nhá. Ừ. Vì kiểu hình như nó dự báo sau bão sao ấy, trước bão. Nhớ không? Hôm trước Yên Tử ấy, đỏ lòm luôn, xong hôm sau trả bão làm gì. Hợp lý. Có suộc intro. Giờ thì tụi mình sẽ sử dụng những cái vé này để đi đổi nước. Đây là vé bia. Ê anh. Chọn bia giúp mình nhé, có Heineken với Hà Nội. Có bia Heineken với cả bia Hà Nội. Có nước đá không? Có. Đấy, chắc mình bú Heineken. Lạnh à. Em cảm ơn ạ. Đó. Mình sẽ đứng đây luôn đấy. Cái sáng trên này nhìn đẹp trai quá. Nghe mắc gãi ghê. Cái mắt hay ghê. Cái sổ như điệu ấy. Sự kiện này nói về gì vậy anh ạ? Sự kiện này nói về AI và blockchain. Cái này thì Quang sẽ biết hơn nên Quang giải thích đi. Em vừa giải thích cho anh ở dưới mà. AI thì chắc là cũng hiểu rồi đúng không? Ừ. Blockchain nó lại giải thích cho mày mấy lần rồi. Đang cần giải thích. Để giải thích nào. Cái lon. Đấy. Không biết giải thích cái này cho hay nhá. Blockchain nó là kiểu về sự mã hóa dữ liệu. Thì khi mà mày thực hiện một giao dịch từ việc bắt đầu tìm kiếm này, xong rồi đưa tiền ra này, deal các kiểu này, giảm giá, tăng giá hay gì cả, xong rồi chốt một phát thì nó sẽ tạo ra một cục block, về block một. Khi mày muốn bán cái cục đấy, mình là cái giao dịch đấy, mày muốn chuyển cho tao đi, thì mày sẽ cần tạo ra một cái block 2, kết thúc block 1 và chuyển sang block 2 và làm một block mới. Và nếu mà mày muốn bán lại cho người này thì mày không thể nào mà ghi đề hay là mày chuyển ngược lại dữ liệu, mà mày phải tạo ra một cái block 3. Thế là block nó sẽ thành những cái chuỗi block này, nó không được ghi đề, không được thay đổi dữ liệu, nó chỉ tạo ra một cái block mới và những cái block đấy tạo thành một chain. Đấy, nó thể hiện là sao? Thông tin minh bạch, mọi người sẽ tất cả mọi người đều biết là cái này nó như thế, mà không có gọi là không có sự gian lận được. Và mỗi cái này là độc nhất. Cái web 3 này cũng là blockchain. Web 3 thì nếu mà nói về web 2 chắc là không biết. Web 2 là cái mình đang sử dụng, Google các kiểu. Web 2. Web 1 nó không nhớ, nhưng mà cũng có. Tất cả những người tham gia cái việc giao dịch này đều thấy được, và kể cả mọi người cũng có thể xem ra được điều này, nên là nó phòng chống cái gian lận. Tất cả những cái chuỗi này nó lưu ở đâu? Có, nó sẽ có một hệ thống ở đấy nữa, có hình metaverse. Đấy. Cái này phải tìm hiểu thêm.
not only trying to solve it. Let's get into it. Please welcome to the stage our moderator. Này là canabe cá hồi. Chiều vừa ăn xong nhưng mà là cái bánh màu trắng, rồi lại ăn tiếp. Vẫn thấy cái mặt tươi hơn. Cảm hụt bia. Cảm giác rất là rất một chiếc thìa nhưng mà cầm rất là phở cuốn này thì có này. Tôm thì phải tôm này, cà rốt với cả su hào với cả rau. Mình sẽ này luôn, nhìn cái này hay ha. Nhiều rau, tôm ăn bình thường không vị gì cả. Nếu mà có thêm kiểu nước chấm hay kiểu nước mắm thì ngon. You có thể ăn và review. Ý là em nghĩ là mình sẽ lấy nó lên. Vỏ bên ngoài nó hơi cứng nha, nó không giống như cái phở cuốn khác. Anh chào các bạn. Nó bị nhạt đấy. Anh quên bạn ấy luôn cũng được anh ạ. Tiếp theo là bánh mì. Xong rồi có một cuộn bò với cả đây, dưa chuột và cà chua. Thịt bò này nó hơi tái nhưng mà kiểu ăn rất là ngon nha. Mỏng, kiểu một miếng ba chỉ nó hơi tái một chút. Ok nha. Liên tục. Đã quá Pepsi ơi. Ngon không? Ok phép. Bánh tát với cả bacon. Thế xong cái khách sạn này có thích cái hoa này sao ấy, mà từ cái trà chiều kia nó cũng có hoa này. Hình như là bắt về. Kiểu xá xíu à? Không phải bacon, nó có cả mỡ. Cá hồi áp chảo. Miếng cá hồi to nha. Này bằng luôn set trà chiều đấy. Mềm, ngon, béo. I think, as you said, there's going to be a goal to have a layer of trust. And so what we're trying to do with Humanity Protocol is essentially build a credential system tied to blockchains so that we can verify things, right? It might be verifying, a person, whether it's a human being, or whether it's verifying whether somebody went to school there, or verifying their employment. And then down the road, down the road, there's I think one of the key issues. It's an AI kind of component. You know MetaMask, right? Any Web2 wallets you know, what kind of Web2 wallets you know? Binance? Yeah, you know Binance, right? Those are like a decentralized exchange. What does it mean? It's where people swap their tokens. For example, the stable coins is like Bitcoin, right? You know Bitcoin? Ethereum. So people use the decentralized exchange to buy Bitcoin or to change the Bitcoin to another coin, which is Bitcoin to Ethereum, Bitcoin to another one. So that's why it's exchange.
it's where people trade. So that's like a more of a trader, right? So usually people get scammed because they thought using the centralized exchange means you're gonna be millionaire. It's not like that. You have to risk. You have to know the data, right? Like for example, you buy the, let's say, Bitcoin at 10,000, and then when it goes down, when it goes up 50, you're gonna sell. So that's where you earn the profit. So that's the centralized exchange. That's where you trade. Right? I think the DeFi about crypto and coin is a very easiest way to translate about and do this definition about blockchain AI. But is that any another AI can be used to decentralize exchange. Like you can ask the AI to buy Bitcoin from you. You can ask it like ChatGPT, right? Like send me an email, all the prompts. Đây là Beef Burger nhỉ? Ui, hình như trên này có chi đúng không? Đây, nó đang lớp vậy. Có salad, vỏ khá cứng nhỉ? Hay để lâu. Thì cũng phải có ngon, có dở, có này, có kia, nó mới ngon. Trời ơi, nhiều khi mình ăn gặp cái ngon rồi vài bữa cái dở mình ăn rồi mình gặp cái ngon. Lựa ngon ăn hết, bây giờ dở mình để cho bà nội mẹ ăn hả? Hai ăn. Ê, nhưng cái Mac X này là của Việt Nam à? À, Mac Free này của Việt Nam. siêu dầu? Thế không? Siêu dầu phí đắt cực. Phí đánh không đắt bằng Binance nhưng mà cao so với Việt Nam. Taxi trước em đánh còn 7 của nó, lãi còn không bù nổi mà. Ngon hơn trà chiều. Vậy là mình vừa tham gia xong 2 sự kiện từ sáng đến giờ, khá là mệt. Chắc là mình sẽ kết thúc vlog ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các vlog tiếp theo.